ngoa khi nói mùa hè là mùa của những câu chuyện kinh dị tại Nhật Bản, và mới đây cư dân ở một thị trấn nhỏ tại thành phố Yamaguchi cũng có một trải nghiệm hãi hùng. Tại Nhật, trường học về đêm là một địa điểm phổ biến trong các câu chuyện kinh dị bởi lẽ ban đêm chúng thường rất vắng vẻ, hơn nữa lại có không gian rộng rãi, tĩnh mịch, là điều kiện tuyệt vời cho những thêu dệt ma mị. Lần này, câu chuyện may mắn còn được ghi lại trên video khi bỗng dưng vào lúc 10 giờ đêm, giờ mà vạn vật chuẩn bị say giấc nồng, gà lên chuồng, chó đi ngủ, thì cư dân bỗng nghe thấy một tiếng chuông đều đặn phát ra từ trường trung học địa phương. Tiếng chuông kéo dài hàng phút đồng hồ và trong không gian tĩnh mịch vang xa đến tận nửa cây số, khiến ai nấy sởn tóc gáy. Vấn đề là chẳng có ai lại cài chuông trường học vào lúc nửa đêm nửa hôm như thế. Sau một lúc, nhân viên trực trường đã ngắt được nguồn điện từ tiếng chuông. Nhưng đây mới là lúc sự kinh hãi thực sự diễn ra, khi chỉ ngay sau đó, tiếng chuông lại tiếp tục với âm điệu đều đều, lạnh lẽo khiến ai nấy sởn da gà. Cuối cùng, họ phải rút dây để nó thực sự dừng lại. Bình luận dưới video được người dân ghi lại trên Twitter, không ít người tỏ ra rùng mình và cố gắng suy đoán nguyên do thực sự. Có người nói rằng đây có thể là trò chơi khăm của đám nhất quỷ nhì ma thứ ba học trò, nhưng phía nhà trường thông báo nó là lỗi kỹ thuật và họ sẽ khắc phục.